Ở cuối tập 8, sau khi bảo vệ Tiêu Viêm giúp người mình yêu hoàn thành quá trình đột phá, Huân Nhi đã bị Bạch Sơn đánh cho trọng thương. Chứng kiến Huân Nhi như vậy, Tiêu Viêm vô cùng phẫn nộ, đem theo cơn thịnh nộ lên tới đỉnh điểm. Một lần nữa, hắn ta lại thi triển ra phẫn nộ hỏa liên. Và sau đó, khi đóa sen thành hình, cầm nó trong tay, Tiêu Viêm đã liền đánh thẳng về phía ba người kia, khiến bọn họ thương nặng. Cuộc chiến kết thúc, Tiêu Viêm đã giành được chiến thắng vô cùng mãnh liệt. Và sau cuộc chiến này, 5 người đứng ở vị trí đầu tiên đã được đi tới Tàng Thư Các. Thế nhưng ngay khi tới đó, Tiêu Viêm đã gặp được hai vị lão nhân vô cùng thần bí. Trò chuyện một hồi, cuối cùng sau khi hai vị lão nhân này giải bỏ đi không gian cấm chế, 5 người liền bước vào bên trong. Lúc này, bên trong không gian u tối, ở phía dưới chân 5 người, những quang văn kỳ dị tạo thành một vòng tròn đột nhiên sáng lên. Thế nhưng cũng đúng vào lúc 5 người còn đang ngây ngốc đứng đó, một đạo ánh sáng màu vàng đã vọt tới. Ngay lập tức, mọi người đều tránh né, chỉ có Huân Nhi, nàng nhanh như chớp đã bắt được nó. Thật bất ngờ, đây lại chính là Tử Lôi Quyết, huyền giai cao cấp công pháp. Bây giờ, mọi người mới hiểu những đạo ánh phủ qua kia đều là bảo vật. Và dịp may mắn như vậy, không ai muốn bỏ qua. Rất nhanh, mọi người đã liền tản ra tìm lấy thứ mà mình cần. Chỉ trong thoáng chốc, Tiêu Viêm đã bắt được một viên Thiên Phỉ Quả. Tuy vậy, đây không phải là thứ hắn cần, bởi vậy hắn ta rất nhanh đã để nó bay đi. Sau đó, một lần nữa nhắm mắt lại, sờ vào linh hồn cảm giác lực, Tiêu Viêm nhanh chóng tìm kiếm thanh ba đấu kỹ, thứ mà hắn đang cần. Và cuối cùng, sau một hồi dò xét, rốt cuộc Tiêu Viêm cũng tìm thấy được. Ngay lập tức, thân thể giống như một mũi tên, tốc độ gia tăng tới cực hạn. Chỉ trong thoáng chốc, Tiêu Viêm đã lao lên và đuổi theo nó. Tuy vậy, luồng ánh sáng vàng kia vọt đi rất nhanh, Tiêu Viêm phải rất vất vả mới bắt được. Lúc này đây, cảm nhận thời gian sắp hết, Tiêu Viêm lập tức dùng tay phá vỡ lớp bảo vệ. Tuy vậy, hắn đã không may mắn và liền bị nó phản vệ. Thấy vậy, Huân Nhi ở bên cạnh lập tức lao tới thử sức. Và quả nhiên, cô nàng xinh đẹp kia vô cùng may mắn. Cuối cùng, nàng đã thành công lấy nó về cho Tiêu Viêm. Đây chính là Sư Hổ Toái Kim Ngâm, thanh ba đấu kỹ, công pháp huyền giai cao cấp. Nhìn thấy nó, Tiêu Viêm vô cùng vui sướng, hắn cũng không quên cảm ơn Huân Nhi. Nếu không có nàng, chắc chắn hôm nay mình đã không lấy được nó rồi. Rất nhanh, bổ lấy cuốn hoàng giai cao cấp thanh ba đấu kỹ ở lại nơi này, Tiêu Viêm cùng với Huân Nhi cũng nhanh chóng cùng mọi người rời đi. Và sau khi trở ra, 5 người liền được Phó Viện trưởng Hồ Kiên nhắc nhở những điều cuối cùng trước khi tiến vào nội viện. Sau đó, mọi người liền chia tay nhau rời đi, trở về nơi ở của mình để nghỉ ngơi. Còn Tiêu Viêm, ngay sau khi lấy được công pháp, hắn ta ngay lập tức đi vào sâu trong núi, tìm một nơi hẻo lánh để tu luyện. Rất nhanh, hắn ta đã chọn một vách núi với một thác nước nhỏ và bắt đầu ngồi xuống nghiên cứu Sư Hổ Toái Kim Ngâm. Và sau khi nghiên cứu xong xuôi, Tiêu Viêm đã liền tiến hành tu luyện. Tiếng rồng ngâm từ miệng anh ấy cứ thế vang vọng khắp nơi đây. Thế nhưng, như vậy vẫn là chưa đủ để luyện thành Sư Hổ Toái Kim Ngâm. Điều này làm Tiêu Viêm có chút thất vọng. Tuy vậy, đang trong lúc Tiêu Viêm buồn rầu, Dược Lão đã liền xuất hiện chỉ điểm cho hắn ta. Sau đó, để trợ giúp học trò tu luyện loại công pháp này, Dược Lão đã hướng dẫn Tiêu Viêm luyện chế băng linh hộ hầu dịch. Quả nhiên, loại đan dược này hết sức hiệu quả. Sau khi Tiêu Viêm sử dụng, chỉ trong thời gian ngắn, với sự thông minh cùng với đan dược trợ giúp, hắn ta cuối cùng cũng luyện thành. Tiếng rồng ngâm từ miệng của hắn hét ra như vang vọng chính tầng trời, từ gợn sóng không ngừng tỏa ra xung quanh. Thế nhưng, cũng vào lúc Tiêu Viêm luyện thành công pháp, ở phía xa lại có bóng người đi tới. Đó chính là Huân Nhi, nàng tới để rủ Tiêu Viêm cùng nhau đi tới nội viện. Rất nhanh, sau khi mọi người tập trung đầy đủ, tất cả đã liền ngồi trên một chiếc thuyền có khả năng phi hành và bắt đầu xuất phát. Thế nhưng, sau khi đi qua một khu rừng rậm, con thuyền đã bị một đám ma thú để ý tới. Tuy vậy, đám ma thú kia khá đen đủi. Ngay khi bọn nó lao tới tấn công, những vị lão nhân của Già Nam học viện đã lập tức ra tay lấy mạng toàn bộ đám ma thú này. Sau đó, hành trình lại tiếp tục. Khi đi tới một khe núi, xuất hiện trước mắt mọi người chính là một màn chấn năng lượng. Và ngay lập tức, những vị lão nhân trong học viện đã liền thi triển công pháp phá bỏ phong ấn. Sau đó, khi phong ấn được hóa giải, con thuyền lại tiếp tục chở mọi người lên đường đi tới nội viện. Thời gian trôi qua, rất nhanh, mọi người đã đi tới được nơi mình cần. Những chiếc thuyền nhanh chóng dừng lại ở một bãi đất trống. Lúc này, mọi người nhanh chóng xuống thuyền và liền tập trung lại. Sau đó, vị lão nhân ở phía trước vung tay, tất cả mọi người liền nhận được một cái thuẫn bài. Cầm nó trong tay, đám người Tiêu Viêm nhất thời cảm giác được một cỗ nhiệt lượng kỳ dị từ giữa thẩm thấu mà ra. Tuy vậy, bọn họ cũng không biết nói là gì, chỉ biết rằng miếng thuẫn bài này chắc chắn phải giữ lấy và bảo quản nó thật tốt. Cuối cùng, sau khi nghe những lời dặn dò tới từ những vị lão nhân, lập tức nối đuôi nhau, mọi người nhanh chóng phi thẳng vào khu rừng và bước vào cuộc đi săn. Đến đây thì hết tập 9 Đấu Phá Thương Cung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.